cặp nghé đực nhỏ này đẹp này, bò nhỏ đẹp. Đẹp trọc, màu mè hết chê luôn. Màu này hai xoáy này, các bạn nào mà muốn mua bò nhỏ về vỗ béo đó thì cặp này là đẹp, nhỏ, dễ xài đó. Ai quan tâm thì liên hệ nha. Bò đỏ đẹp, ăn tốt rồi.